con sinh ra trong chốn trần gian, bao bao hạnh phúc vây lấy thân con. Giữa dòng đời con dường như kiệt sức, ngóc trông lên ngài, con nguyện Chúa thương con. Lạy Chúa, gian nắng tháng như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm, cũng dịu dàng khi buổi chiều hoàng hôn. Khi sinh ra bao kẻ vui mừng, ngày lìa trần kẻ khóc nhớ thương. Xin cho con đang chốn trần gian luôn hướng nhìn về sự chết đau thương, để hằng ngày con làm việc đạo đức, biết trông chờ ngày con về với cha thôi. Lạy Chúa, đời con là kiếp thân cho buồn, cũng tàn rụi theo thời gian năm tháng. Như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm, cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn. Cũng rụi tàn khi buổi chiều. Chốn trần gian bao bão bùng phù vây lấy thân con, giữa dòng đời con dường như kiệt sức, ngóc trông lên ngài, con nguyện Chúa thương con. Lạy Chúa, đời con là kiếp thân cho buồn, cũng tàn rụi theo thời gian năm. Như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm, cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn. Lạy Chúa, đời con là kiếp thân cho buồn, theo thời gian năm tháng, như hoa kia khoe màu.
của con đã xa rồi, như biển Thái Bình đang yên. Dòng sông nuôi con khôn lớn, đây sông về nguồn bỏ bên bờ vô thương nhớ. Kiếp sống nay mẹ bỏ cõi đời, mà những cơ rùa ơi thương mến mãi du hoài. Đời con mãi du hoài, đời con khi Chúa đưa mẹ về trời, con như con bé dài. Buồn ra niềm đau nhưng con vững tin, chốn ấy trời cao mai con có mẹ. Giờ đây lời biệt ly biết nói gì, xin cho ân tâm lòng tiễn người đi. Ngày mai bao nhiêu năm tháng con không còn Chúa đưa mẹ về trời, con như con bé dài. Buồn ra niềm đau nhưng con vững tin, chốn ấy trời cao mai con có mẹ. Đi danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Từ vực sáng bài từ vực sáng từ vực sáng con cầu xin Chúa Chúa ơi, từ vực sâu thương đau con gửi trong Chúa nhầm lời. Nếu Chúa chấp tội Chúa ơi, nào ai đứng đứng ngăn thôi. Giêsu Kitô, qua việc Chúa nằm trong mồ quan này, Chúa đã thánh hóa các phần mộ của những người tin tưởng vào Chúa, và ngay dù thân xác của họ còn nằm trong lòng đất, họ tin rằng họ sẽ sống lại như Chúa. Xin cho linh hồn người thân của chúng con an nghỉ trong ngôi mộ này, đợi ngày Chúa là sự sống lại và là sự sống sẽ cho sống lại trong vinh quang. Xin cho tôi tớ Chúa được nhìn thấy ánh sáng tôn nghiêm trong nước Chúa. Chúa hằng sống và hiền trì muôn đời. Amen.
Chúng ta hãy cầu xin cùng Chúa Giêsu Kitô, Đấng đã phán: Ta là sự sống lại và là sự sống. Ai tin ta có chết cũng sẽ được sống muôn đời. Lạy Chúa, Chúa đã khóc thương khi người bạn Chúa là Lazaro chết. Xin nâng đỡ chúng con trong những lúc buồn rầu. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa nâng kẻ chết sống lại. Xin ban cho người thân của chúng con sự sống đời đời. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã hứa phúc thiên đàng cho người trọng lành thống hối. Xin đưa người thân chúng con vào hưởng niềm vui nước Chúa. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Người thân của chúng con đã được rửa sạch bởi phép rửa tội và được sức dầu bằng dầu cứu rỗi. Xin ban cho người thân của chúng con được tham dự tình bằng hữu cùng các thánh của Chúa. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Người thân của chúng con đã được nuôi dưỡng bằng mình và máu Chúa. Xin ban cho người thân chúng con được một chỗ nơi bàn tiệc trong nước trời. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin nâng đỡ chúng con trong cơn buồn sầu về cái chết của người thân chúng con. Xin cho niềm tin chúng con thành niềm an ủi và cuộc sống muôn đời thành niềm hy vọng của chúng con. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, chúng con dâng lên Chúa những ý nguyện. Xin Chúa thương đón nhận và xin cho linh hồn Maria Nguyễn Thị Soi là người thân của chúng con sớm được hưởng thánh nhang Thiên Chúa. Chúng con cầu xin nhận Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Trong tâm tình của những người tin vào Đức Giêsu đã chết và sống lại, chúng ta cùng dâng lên Thiên Chúa lời kinh mà Chúa Giêsu đã dạy chúng ta. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện dâng Cha cả sáng. Nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa Giêsu, Đấng cứu chuộc chúng con, Chúa đã tự hiến chịu chết để mọi người được cứu rỗi và vượt cõi chết đến cuộc sống mới. Xin nghe lời chúng con khẩn nguyện mà nhìn đến dân Chúa đang nhớ thương và cầu nguyện cho người thân yêu đã qua đời. Lạy Chúa Giêsu, Chúa là Đấng Chí Thánh và Từ Bi, xin thứ tha mọi tội lỗi con cái Chúa. Nhờ chết đi, Chúa đã mở cửa sự sống mới cho những ai tin tưởng vào Chúa. Xin đừng để người thân yêu chúng con xa lìa Chúa, nhưng nhờ sức mạnh uy quyền Chúa ban cho được hưởng ánh sáng, niềm vui và bình an trong nước Chúa. Chúa là Đấng hằng sống và hiến chi muôn đời. Amen. Lạy Chúa, xin linh hồn Maria Nguyễn Thị So được nghỉ yên muôn đời. Cho ánh sáng hạnh phúc chiếu soi trên linh hồn Maria. Lạy Chúa toàn năng, Chúa đã gọi linh hồn Maria Nguyễn Thị Soi từ đời này về với Chúa. Chúng con xin gửi thân xác người này lại vùng đất nơi đã từ đó phát sinh. Chúa Giêsu Kitô là Đấng đầu tiên đã chết, đã sống lại từ cõi chết. Chúng con biết rằng người sẽ cho thân xác hay chết chúng con sống lại như người trong vinh quang. Chúng con xin phó dâng người này cho Chúa, xin Chúa tiếp nhận vào nơi bình an và xin cho sự sống lại ngày sau hết. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Lạy Chúa con, Chúa ở dưới vực sâu kêu lên Chúa, xin Chúa hãy thương nhận lời con kêu van, hãy lắng nghe tiếng con cầu xin. Nếu Chúa chấp tôi nào ai đổi được, ơi Chúa hằng
cậy Chúa, linh hồn con cậy vì lời hứa ấy. Y đã trông cậy Chúa, nhưng kẻ làm dân nước Chúa chờ đêm này hãy trông cậy người cho riêng. Vì người rất nhân lành hay thương vô cùng, sẽ tha hết mọi tội lỗi, kẻ làm dân người thay thấy. Lạy Chúa, xin ban cho linh hồn Maria được nghỉ ngơi đời đời và được sáng soi vô cùng. Lạy Chúa, xin cứu lấy linh hồn Maria cho khỏi tù ngục và được nghỉ yên. Amen. Lạy ơn Đức Chúa Giêsu, Chúa đã phán dạy rằng ai xin thì sẽ được. Lạy con xin Chúa lòng lành vô cùng thương đến các linh hồn nơi lửa địa ngục. Xin Chúa nghe lời con cầu xin kêu van cho linh hồn ông bà cha mẹ anh em bạn hữu con. Xin Chúa mở cửa thiên đàng cho các linh hồn ấy vào. Xin cho các linh hồn ấy được sự sáng vô cùng hằng soi cho liên. Amen. Từ chốn yên bình của tôi con biến bao linh hồn thong thang. Thiên thánh tin dâng mẹ nhân ái, quyền mẹ thương nghe con gái như ta hàng ngày. Từ vực sâu tiếng khóc than, con mong ngân đôi tháng năm u hoài lớn đau. Mẹ mẹ ơi hãy nói thương, lòng từ bi hãy chiếu soi hết mọi linh hồn. Ngày tháng trôi vào quên. Chị em và ở cùng cha. Xin tin Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Nào ta chúc tụng Chúa. Ta ơn Chúa. Sự sống ngày nay vì ngày rồi mà không mất đi, lúc con người nằm yên giấc ngủ mắt nhắm lại rồi ta thấy tương lai. Cho biết ngày nay không còn nước mắt nụ cười, rằng ngày mai trong Chúa chẳng có nỗi buồn nghẹt mãi niềm vui. Sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay, đã qua bao ngày chọn một kiếp này. Dù sống hay chết tin vào ngày mai, sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay. Thank you.
ai muốn giải nước phép thì học hành. Giày đi theo một hướng, giày cũng đi vòng theo một hướng. Tôi luôn trông
đời con ra khỏi trần đời. Lòng nhớ Chúa trời, xin Chúa chê chớ bỏ lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thiếu thốn, đức nữ đồng trinh hiển vinh sáng lang. Lạy rất thánh trái tim Đức Chúa Giêsu, thương xót chúng con. Lạy trái tim cực thánh rất thánh Đức Bà Maria, cầu cho chúng con. Lạy ông thánh Giuse là vàng thanh sạch Đức Bà Maria, chọn đời đồng trinh, cầu cho chúng con. Lạy các thánh tử đạo nước Việt Nam, cầu cho chúng con. Nữ vương ban sự bình an, cầu cho chúng con. Xin cảm ơn cha, cảm ơn tất cả tổng đoàn công chúa, quý bác chào quản lý nơi xa đến, đưa người thân chúng con là bác Maria. Vâng, cảm ơn cha, cảm ơn quý ông bà, cô chú bác, quý anh chị, toàn thể mọi người đã đến hôm nay để đưa mẹ con đến lần cuối cùng. Sau thánh lễ, con xin mời mọi người
ghé nhà hàng Hồ Hồ để bữa cơm với gia đình. Xin mời tất cả mọi người. Vì Chúa thương con nên Ngài tạo tâm, vì
Chúa thương con nên Ngài gọi về với Ngài thôi. Vì Chúa thương con nên Ngài ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương.
con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Chúa, đời con
ngàn năm thơ. Như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm cũng dịu dàng khi buổi chiều hoàng hôn. Khi sinh ra bao kẻ vui mừng, ngày lìa trần kẻ khóc nhớ thương. Xin cho con đang chôn trần gian luôn hướng nhìn về sự chết đau thương, để hằng ngày con làm việc đạo đức, biết trông chờ ngày con về về với cha thôi. Lạy Chúa, đời con là kéo thân cho bầu, cũng tàn rụi theo thời gian năm tháng. Như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn, cũng rụi tàn khi buổi chiều. Con sinh ra trong chốn trần gian, bao bão buồn phù vây lấy thân con. Giữa dòng đời con dường như kiên sức, ngước trông lên ngài, con nguyện Chúa thương con. Lạy Chúa, đời con là kiếp thân cho con, cũng tàn rụi theo thời gian năm tháng. Như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn, lạy Chúa. Gian năm tháng như hoa kia khoe màu tươi sắc thắm cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn, cũng rụi tàn khi buổi chiều hoàng hôn. Lie down, yeah. Okay, the good doctor.
quay về với Ngài thôi. Vì Chúa thương con nên Ngài thao thắng, vì Chúa thương con nên Ngài gọi về. Of a mother.